tới nay, dù những quan sát của con người về vũ trụ bao la đã xác định được quy mô lớn vô cùng, nhưng thực tế, những gì chúng ta tưởng tượng được dường như vẫn hết sức nhỏ bé. Bởi vì mới đây, các nhà thiên văn học đã phát hiện một con quái vật lớn đến mức không tưởng, một siêu thiên hà. Kính viễn vọng LOFA vừa công bố hình ảnh ngoạn mục về thiên hà lớn nhất từng được biết tới. Siêu thiên hà này được xếp loại là thiên hà vô tuyến khổng lồ, tức dạng thiên hà vô tuyến khi nó trải dài trên bầu trời, vượt quá ngưỡng 2,3 hay 3,3 triệu năm ánh sáng. Thiên hà vô tuyến cùng với những thiên thể liên quan của nó, các quasar và các blazar giàu bức xạ vô tuyến, là các loại thiên hà hoạt động rất sáng tại bước sóng vô tuyến, với độ sáng lên tới 10 mũ 39W trong dải tần số từ 10 MHz đến 100 GHz. Hiện chỉ có khoảng 1.000 thiên hà vô tuyến khổng lồ đã được xác nhận, chủ yếu tập trung ở bầu trời phía Bắc. Siêu thiên hà vô tuyến mới được phát hiện được đặt tên là Alcyoneus, theo tên người khổng lồ vĩ đại nhất trong số các người khổng lồ Gigantes trong thần thoại Hy Lạp, kẻ đối đầu với Heracles. Ẩn mình cách trái đất khoảng 3 tỷ năm ánh sáng, Alcyoneus đạt tới kích thước 16,3 triệu năm ánh sáng và là cấu trúc thiên hà lớn nhất từng được biết đến trong vũ trụ. Để so sánh, thiên hà chứa trái đất Milky Way của chúng ta cũng là một thiên hà to lớn thuộc hàng quái vật trong thế giới thiên hà, nhưng chỉ có đường kính ước tính hơn 100.000 năm ánh sáng, và nếu so sánh với Alcyoneus thì giải ngân hà của chúng ta sẽ chỉ như con muỗi. Khám phá đã làm nổi bật lên những hạn chế trong sự hiểu biết của chúng ta về những con quái vật khổng lồ này và điều gì đã thúc đẩy sự phát triển đáng kinh ngạc của chúng. Nhưng nó có thể cung cấp một con đường khác để hiểu rõ hơn, không chỉ về các thiên hà vô tuyến khổng lồ, mà còn cả môi trường giữa các thiên hà trôi dạt trong khoảng không gian vô tận. Các thiên hà vô tuyến khổng lồ vẫn là một bí ẩn khác trong một vũ trụ chứa đầy những bí ẩn. Khác với hình ảnh thường được biết đến của các thiên hà, một đĩa ánh sáng khổng lồ với trái tim là một lỗ đen siêu khối, hay được gọi là lỗ đen quái vật, thiên hà này có một hình dáng quái dị đến đáng sợ. Mỗi chỗ phình ra của nó đều có một lỗ đen siêu khối ngự trị, ngày càng phình thêm nhiều lỗ đen giúp tích tụ khí, bụi và các ngôi sao từ môi trường xung quanh. Cấu trúc của nó qua hình ảnh vô tuyến gồm một thứ giống như tia phản lực trung tâm và hai thùy vô tuyến tỏa ra bên ngoài. Các nhà thiên văn học khá chắc chắn rằng họ biết cái gì tạo ra tia phản lực này, đó chính là một lỗ đen siêu lớn đang hoạt động ở trung tâm của thiên hà. Họ gọi một lỗ đen là hoạt động khi nó thu hút hoặc bồi đắp vật chất từ một đĩa vật chất khổng lồ xung quanh nó. Có điều, không phải tất cả vật chất trong đĩa bồi tụ khi xoáy vào một lỗ đen đang hoạt động thì chắc chắn sẽ nằm ngoài chân trời sự kiện, bởi một phần nhỏ của vật chất đó, bằng cách kỳ lạ nào đó, đã được chuyển từ vùng bên trong của đĩa bồi tụ rồi đến các cực, nơi nó được bắn vào không gian dưới dạng các tia plasma ion hóa với tốc độ gần bằng tốc độ ánh sáng. Những tia phản lực này có thể di chuyển tới những khoảng cách rất xa trước khi chúng phát tán thành các thùy, phát ra sóng vô tuyến khổng lồ. Quá trình này diễn ra khá bình thường, ngay cả dải ngân hà của chúng ta cũng có các thùy. Điều mà chúng ta không thực sự hiểu được là tại sao trong một số thiên hà, chúng phát triển đến kích thước hoàn toàn khổng lồ, trên quy mô cả triệu năm ánh sáng. Và đó là lý do chúng được gọi là những thiên hà vô tuyến khổng lồ, và những ví dụ điển hình nhất có thể là chìa khóa để hiểu điều gì thúc đẩy sự phát triển của chúng. Theo nhà thiên văn Martin Oy và các đồng nghiệp từ đài quan sát Leiden, Hà Lan cho biết, nếu tồn tại các đặc điểm của thiên hà vô tuyến chủ là nguyên nhân quan trọng cho sự phát triển của thiên hà vô tuyến khổng lồ, thì thiên hà chủ của các thiên hà vô tuyến khổng lồ nhất có khả năng sở hữu chúng. Tương tự, nếu tồn tại những môi trường quy mô lớn, đặc biệt có lợi cho sự phát triển của thiên hà vô tuyến khổng lồ, thì các thiên hà vô tuyến khổng lồ lớn nhất có khả năng cư trú trong đó. Nguồn vô tuyến của thiên hà này vươn tới tận SDSSG 08142.168+52241100, một thiên hà hình elip cách chúng ta 3 tỷ năm ánh sáng, thuộc chòm sao Lynx, cho thấy thiên hà quái vật này mạnh mẽ tới cỡ nào. Nhóm nghiên cứu đã tìm kiếm những ngoại lệ này trong dữ liệu được thu thập bởi kính viễn vọng LOFA ở châu Âu, một mạng giao thoa kế bao gồm khoảng 20.000 anten vô tuyến, được phân bổ khắp 52 địa điểm trên khắp châu Âu. Họ đã xử lý lại dữ liệu thông qua một phương pháp mới, loại bỏ các nguồn vô tuyến nhỏ khác có thể gây cản trở việc phát hiện các thùy vô tuyến khuếch tán và hiệu chỉnh hiện tượng méo quang học. Họ nói rằng các hình ảnh là kết quả đại diện cho công cuộc tìm kiếm siêu nhẹ nhất từng được thực hiện đối với các thùy thiên hà vô tuyến. Sau đó,
họ sử dụng công cụ nhận dạng tốt nhất hiện có để xác định mục tiêu. Sau khi đo xong các thùy, các nhà nghiên cứu sử dụng trạm khảo sát bầu trời kỹ thuật số Sloan để cố gắng tìm hiểu thiên hà chủ. Họ phát hiện ra rằng đó là một thiên hà hình elip khá bình thường, nằm trong một sợi của mạng vũ trụ, có khối lượng gấp khoảng 240 tỷ lần mặt trời, với một lỗ đen siêu lớn ở trung tâm của nó, có khối lượng gấp 400 triệu lần mặt trời. Cả hai thông số này thực sự ở mức thấp nhất đối với các thiên hà vô tuyến khổng lồ, có thể cung cấp một số manh mối về điều gì thúc đẩy sự phát triển của các thùy vô tuyến. Theo như các nhà nghiên cứu viết, ngoài hình học ra, Alcyon News và vật chủ của nó rất bình thường. Về tổng mật độ độ sáng tần số thấp, khối lượng sao và khối lượng lỗ đen siêu lớn đều thấp hơn, mặc dù tương tự như của các thiên hà vô tuyến khổng lồ trung gian. Vì vậy, các thiên hà siêu lớn hoặc các lỗ đen trung tâm không nhất thiết phải phát triển đến khối lượng siêu khổng lồ lớn, và nếu trạng thái quan sát được là đại diện cho nguồn trong suốt thời gian tồn tại của nó, thì công suất vô tuyến cũng không cao. Cho nên, có thể là Alcyon News đang nằm trong một vùng không gian có mật độ thấp hơn mức trung bình. Điều này có thể cho phép nó mở rộng, hoặc sự tương tác với mạng vũ trụ đóng một vai trò quan trọng trong sự phát triển của siêu thực thể này. Khi bạn nhìn lên bầu trời đêm, có vẻ như các ngôi sao và thiên hà được trải ra theo một kiểu ngẫu nhiên ít nhiều. Tuy nhiên, điều này không thực sự đúng như vậy. Vũ trụ không phải là một mớ bòng bong ngẫu nhiên của các vật thể, nó có cấu trúc bao gồm các thiên hà và khí. Các nhà vũ trụ học gọi cấu trúc này là mạng vũ trụ. Mạng vũ trụ bao gồm các sợi liên kết với nhau của các thiên hà và khí tụ lại, trải dài khắp vũ trụ và được ngăn cách bởi các khoảng trống khổng lồ. Những đặc điểm này tạo cho vũ trụ một hình dạng như bọt. Phần lớn nhất trong số những sợi này mà các nhà thiên văn học tìm thấy cho đến nay là vạn lý trường thành Hercules Corona Borealis, dài 10 tỷ năm ánh sáng, một cấu trúc khổng lồ nhất vũ trụ và chứa nhiều tỷ thiên hà. Về khoảng trống, lớn nhất là khoảng trống Kinnon, 3G và cao Y có đường kính 2 tỷ năm ánh sáng. Thiên hà Milky Way của chúng ta nằm trong một đoạn của khoảng trống cao Y. Tuy nhiên, một khi bạn thu nhỏ đủ xa, mô hình này sẽ biến mất và vũ trụ dường như là một khối thiên hà đồng nhất. Các nhà thiên văn có một cái tên thú vị cho sự đồng nhất đột ngột này là sự kết thúc của sự vĩ đại. Tuy nhiên, ở quy mô nhỏ hơn, chúng ta có thể thấy rằng vũ trụ thực sự có một cấu trúc khá kỳ vĩ. Điều này đặt ra câu hỏi làm thế nào mà cấu trúc này ra đời? Nhìn chung, với những phát hiện mới của các nhà thiên văn học, cộng với những bí ẩn đằng sau những phát hiện này, đã tạo cho vũ trụ một sức hút đến kỳ lạ